Chào mừng quý vị đến với bản tin thời sự quốc tế ngày 11 tháng 12 của FPNC với những tin tức nổi bật sau. Vừa giành lấy đồng minh quan trọng của Đài Loan, Trung Quốc lại ngang nhiên điều 13 chiến đấu cơ thị uy sức mạnh. Trong khi đó, Mỹ kêu gọi các nền dân chủ mở rộng quan hệ với Đài Loan. Pháo binh Đài Loan diễn tập phản công kẻ thù, giữ tinh thần sẵn sàng chiến đấu. Nhân dịp Ngày Nhân quyền Thế giới, Mỹ đã ban hành hàng loạt biện pháp trừng phạt các thực thể ở Trung Quốc, Myanmar và Triều Tiên vì ngược đãi quyền con người. Cùng lúc thì hàng vạn người Duy Ngô Nhĩ lưu vong đã vỡ òa sau khi một phiên tòa độc lập ở Anh tuyên bố Trung Quốc phạm tội diệt chủng. Một số tin tức đáng chú ý khác, Hàn Quốc tập trận gần nhóm đảo tranh chấp với Nhật Bản. Nga tố Ukraine điều tàu hải quân khiêu khích. Nhật Bản chế khẩu trang phát sáng khi phát hiện Covid-19. Tất cả sẽ được cập nhật trong bản tin ngay sau đây. Đài Loan báo cáo 13 máy bay chiến đấu Trung Quốc xâm nhập góc Tây Nam vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo vào hôm thứ Sáu ngày 10 tháng 12. Trong đó bao gồm 2 oanh tạc cơ H-6 và một máy bay trinh sát điện tử Y-8 đi sâu vào góc Tây Nam. Ngoài ra còn có một máy bay săn ngầm Y-8, một máy bay cảnh báo sớm KJ-500, 6 tiêm kích thẩm dương J-16 và 2 tiêm kích thành đô J-10. Vụ xâm nhập của Trung Quốc diễn ra khi quốc gia Nam Mỹ Nicaragua hôm thứ Năm đã chính thức cắt quan hệ với Đài Bắc và thiết lập quan hệ ngoại giao với Bắc Kinh. Cũng vào hôm thứ Năm, chính phủ Mỹ lần đầu tiên tổ chức hội nghị thượng đỉnh dân chủ kéo dài 2 ngày để chống lại những thách thức từ sự độc tài của một số nước như Trung Quốc. Audrey Tang, người đứng đầu cơ quan kỹ thuật số của Đài Loan đã tham gia hội nghị của Mỹ. Cơ quan phòng vệ Đài Loan đã báo cáo các máy bay Trung Quốc xâm nhập ADIZ kể từ năm ngoái. Càng lúc tần suất chuyến bay càng tăng cường và cũng có nhiều loại máy bay hiện đại hơn ghé thăm trước cửa nhà Đài Loan. Đặc biệt là khi Bắc Kinh tức giận với động thái chính trị của hòn đảo thì số lượng máy bay áp sát sẽ tăng đáng kể. Sau khi Nicaragua ngã về phía Trung Quốc cắt quan hệ ngoại giao với Đài Loan, hôm 9 tháng 12, Bộ Ngoại giao Hoa Kỳ đã đưa ra một tuyên bố, trong đó kêu gọi tất cả các quốc gia coi trọng các thể chế dân chủ, mở rộng quan hệ với Đài Loan. Phía Washington cũng đưa ra thông điệp quyết định rằng Tổng thống Nicaragua Daniel Ortega không thể phản ánh ý chí của người dân, do cuộc bầu cử của Tổng thống gần đây của đất nước Trung Mỹ vốn là một trò giả dối. Trong tuyên bố vừa qua, Bộ Ngoại giao Mỹ nhấn mạnh, chúng tôi khuyến khích tất cả các quốc gia coi trọng thể chế dân chủ, tính minh bạch, pháp quyền và thúc đẩy sự thịnh vượng kinh tế cho công dân của họ thông qua mở rộng quan hệ với Đài Loan. Hành động của vị Tổng thống đã khiến cho Nicaragua mất đi một đối tác đáng tin cậy, đóng góp không nhỏ cho tăng trưởng kinh tế và sự phát triển của nền dân chủ của nó, tuyên bố của Bộ Ngoại giao Mỹ nêu rõ. Việc Nicaragua đột ngột cắt quan hệ đã khiến cho Đài Loan chỉ còn 14 đồng minh ngoại giao, trong khi hòn đảo đang nỗ lực tăng cường quan hệ với nhiều nước phương Tây, bao gồm cả Hoa Kỳ. Thời gian qua, độc lập của Đài Bắc là vấn đề khiến cho Bắc Kinh và Washington đấu khẩu kịch liệt. Vốn xem Đài Loan là một tỉnh chờ thống nhất, Trung Quốc đã thề sẽ sớm đưa hòn đảo trở về với đất mẹ đại lục và không loại trừ khả năng dùng bạo lực để đạt mục đích. Hoa Kỳ đã tuyên bố sẽ kề vai sát cánh giúp Đài Loan nâng cao năng lực tự vệ trước cuộc chiến tiềm tàng từ bên kia eo biển. Không nản lòng vì những nỗi cay đắng trên trường ngoại giao hay sự răn đe của Bắc Kinh, mới đây thì lục quân Đài Loan lại tập trận hoành tráng nhằm tăng cường năng lực ứng phó khẩn cấp và sẵn sàng chiến đấu, bao gồm huấn luyện trinh sát và điều tra. Đáng chú ý thì Bộ Chỉ huy Pháo binh số 58 của Đài Loan còn tiến hành tập bắn pháo tự hành M110A2 với kịch bản phản công và chống lại sự phá hoại của kẻ thù. Cuộc tập trận giúp binh sĩ quen thuộc về tình huống nguy hiểm nhưng dễ có nguy cơ xảy ra này. Tờ Taiwan News dẫn lời Bộ Chỉ huy Pháo binh số 58 cho biết, lục quân Đài Loan cần phải giữ vững tâm lý sẵn sàng chiến đấu, hiểu rõ chiến trường ở khắp nơi, huấn luyện phải mọi lúc. Trong khi diễn tập trinh sát và tuần tra, xe thiết giáp có thể dừng lại và các binh sĩ sẽ bắn một loạt đạn pháo từ M110A2 chỉ trong chưa đầy 1 phút. M110 là một trong những pháo tự hành mạnh nhất từng phục vụ trong quân đội Mỹ và đã được xuất khẩu cho nhiều quốc gia đồng minh như Ai Cập, Hy Lạp, Iran, Nhật Bản, Pakistan, Hàn Quốc, Thổ Nhĩ Kỳ. Nhiệm vụ chính của pháo tự hành M110 là hỗ trợ, định vị, bắn phá pháo binh, đồng thời ngăn chặn hệ thống phòng không của đối phương. Mỹ vào hôm thứ Sáu ngày 10 tháng 12 ban hành thêm một loạt lệnh trừng phạt đối với các cá nhân và thực thể bị cáo buộc là vi phạm nhân quyền ở Trung Quốc, Myanmar, Triều Tiên và Bangladesh. Hơn nữa, tập đoàn trí tuệ nhân tạo SenseTime Group của Trung Quốc cũng đã bị đưa vào danh sách đen về đầu tư. Canada và Vương quốc Anh đã cùng Hoa Kỳ áp đặt trừng phạt lên Myanmar do vi phạm nhân quyền. Mặt khác thì dưới thời chính quyền Tổng thống Joe Biden, Washington cũng vừa có lần đầu tiên áp đặt thêm biện pháp trừng phạt đối với Triều Tiên, đánh dấu Ngày Nhân quyền Quốc tế ngày 10 tháng 12. Thứ trưởng Bộ Ngân khố Mỹ, Kweli Adeyemo, ra thông cáo cho biết,
những hành động của chúng tôi hôm nay, đặc biệt trong sự hợp tác cùng Vương quốc Anh và Canada, đã gửi đi thông điệp rằng các nền dân chủ trên thế giới sẽ hành động cùng nhau để chống lại những ai lạm dụng quyền lực chính phủ để đàn áp và bắt người dân phải chịu đựng. Đại sứ quán Trung Quốc tại Washington tố cáo động thái của Mỹ là can thiệp nghiêm trọng vào công việc nội bộ của Trung Quốc và vi phạm nghiêm trọng các quy tắc cơ bản về quan hệ quốc tế. Người phát ngôn Đại sứ quán Liu Bingyu cho biết, việc này sẽ gây tổn hại nghiêm trọng đến quan hệ Trung Mỹ và thúc giục Washington hủy bỏ quyết định trừng phạt. Trong khi đó, phía Triều Tiên, Myanmar và Bangladesh chưa đưa ra bình luận. Các lệnh trừng phạt kinh tế ban hành vào ngày 10 tháng 12 diễn ra cùng lúc với Hội nghị Dân chủ do Tổng thống Biden chủ trì, nơi ông công bố các sáng kiến nhằm tăng cường sức mạnh các nền dân chủ trên toàn thế giới. Hôm thứ Sáu, ông Biden cho biết các nhà lãnh đạo thế giới cam kết sẽ đẩy lùi chế độ độc tài đang gia tăng trên toàn thế giới, cũng như quyết tâm chống tham nhũng và thúc đẩy nhân quyền. Trong một diễn biến có liên quan, Bộ Tài chính Mỹ hôm thứ Sáu đã thêm công ty trí tuệ nhân tạo SenseTime của Trung Quốc vào danh sách tập đoàn có liên hệ với quân đội. Mỹ cáo buộc SenseTime đã phát triển chương trình nhận dạng khuôn mặt để tập trung xác định người dân tộc Hồi giáo thiểu số Duy Ngô Nhĩ. Đòn trừng phạt cấm đầu tư của Mỹ đã làm lung lay kế hoạch bán 1,5 tỷ cổ phiếu trong đợt phát hành cổ phiếu lần đầu ra mắt công chúng IPO của SenseTime, theo Reuters dẫn nguồn thạo tin cho biết. Các chuyên gia và nhóm dân quyền của Liên Hợp Quốc ước tính có hơn 1 triệu người, chủ yếu là người Duy Ngô Nhĩ và các dân tộc thiểu số Hồi giáo khác, đã bị giam giữ trong những năm gần đây tại hệ thống trại tập trung rộng lớn ở khu vực tự trị Tân Cương. Trung Quốc liên tục phủ nhận các vụ ngược đãi ở Tân Cương, nhưng chính phủ Hoa Kỳ và nhiều nhóm nhân quyền tố cáo rằng Bắc Kinh đang thực hiện hành vi diệt chủng tại đây. Mới đây, người Duy Ngô Nhĩ sống lưu vong ở Istanbul, Thổ Nhĩ Kỳ đã hoan nghênh phiên tòa độc lập ở Vương quốc Anh. Phiên tòa cáo buộc Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình ngược đãi quyền cơ bản của người Duy Ngô Nhĩ và các dân tộc thiểu số khác ở Tân Cương. Phiên tòa độc lập do luật sư người Anh Charles Faynice điều tra và lên án, tuy nhiên không có quyền hành pháp hay quyền lực trừng phạt. Dù vậy thì tòa cáo buộc Chủ tịch Tập Cận Bình phải chịu trách nhiệm cho những hành vi diệt chủng và chống lại loài người ở Tân Cương. Trung Quốc chỉ trích phiên tòa là trò diễn hề của thế lực thù địch để đưa ra những lời dối trá bôi nhọ Bắc Kinh. Trước đó, Đại hội đồng người Duy Ngô Nhĩ quốc tế WUC vào năm 2020 đã đề nghị luật sư Nice tiến hành phiên tòa độc lập để điều tra cáo buộc hành vi vi phạm nhân quyền Tân Cương. Một luật sư tên là Chavalan Zimmerman cho biết mẹ của anh đã bị bỏ tù ở Tân Cương. Anh nói, "Tôi chỉ hy vọng chính phủ Trung Quốc chấm dứt diệt chủng và cộng đồng quốc tế cần phải hành động." Một nam sinh viên Duy Ngô Nhĩ lại nói, "Chỉ hy vọng bố mẹ tôi còn sống và anh hy vọng có thể đoàn tụ với gia đình vào một ngày nào đó." Mặt khác, sau phán quyết của tòa án độc lập do luật sư Nice dẫn dắt, thì các nghị sĩ Anh đã yêu cầu chính phủ nước này mở rộng cuộc họp báo tuyên bố London chính thức xác định hành vi của Trung Quốc ở Tân Cương là diệt chủng và có kế hoạch trừng phạt Bắc Kinh. Mặt khác, phiên tòa mới đây diễn ra trùng thời điểm chính phủ nhiều nước quyết định không gửi quan chức tham dự Thế vận hội mùa đông Bắc Kinh để phản đối Trung Quốc vi phạm nhân quyền. Hôm thứ Năm ngày 9 tháng 12, Kosovo trở thành nước mới nhất tham gia cùng với Mỹ, Anh, Canada, Úc, Litva tẩy chay ngoại giao Olympic Bắc Kinh. Ngày 10 tháng 12, Hàn Quốc đã phát đi cảnh báo hàng hải cho các tàu thuyền đi lại ở khu vực bờ biển phía đông nước này do quân đội chuẩn bị tập trận hải quân bắn đạn thật định kỳ vào tuần tới. Hãng tin Yonhap dẫn lời quan chức Hàn Quốc cho biết, cơ quan thủy văn và hải dương nước này đã đưa ra cảnh báo sau khi Hội đồng Tham Liên quân lên kế hoạch diễn tập hàng hải bắn đạn thật định kỳ ở vùng biển phía nam đảo Yên Lần trên biển Hoa Đông từ ngày 13 đến ngày 17 tháng 12 tới. Cơ quan này cũng đã thông báo phía Nhật Bản vào ngày 9 tháng 12. Đảo Yên Lần nằm ở phía tây bắc của đảo Dokdo, quần đảo cực đông của Hàn Quốc, mà Nhật Bản cũng tuyên bố chủ quyền gọi là Takeshima. Dokdo từ lâu đã là vấn đề khoét sâu mâu thuẫn giữa hai nước. Tháng trước, Thứ trưởng Ngoại giao Nhật Bản đã bất ngờ hủy bỏ họp báo chung ở Washington với người đồng cấp Hàn-Mỹ để phản đối chuyến thăm của quan chức cấp cao Hàn Quốc tới quần đảo này. Trước đó, hồi tháng 6, Nhật Bản cũng đã phản đối cuộc tập trận phòng thủ của Hàn Quốc gần quần đảo tranh chấp. Phía Seoul thông báo đó là một cuộc diễn tập hàng năm nhằm chống lại những mối đe dọa đối với lãnh thổ, người dân và tài sản của Hàn Quốc. Hôm 10 tháng 12, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga Maria Zakharova cho biết Ukraine vừa có hành động khiêu khích mới khi điều tàu hải quân Donbass đến biển Azov. Theo dữ liệu của Cơ quan An ninh Liên bang Nga FSB, tàu chỉ huy Donbass của Hải quân Ukraine đã rời thành phố cảng Mariupol lúc 9 giờ 12 theo giờ Moscow vào hôm 9 tháng 12, hướng tới eo biển Kursk, nối Biển Đen và biển Azov, nhưng không có sự cho phép của Nga. Vào lúc 13 giờ 45, một tàu tuần duyên của Moscow đã cảnh báo tàu Donbass rằng nó cần phải tuân thủ luật pháp Nga và xin phép để đi qua kênh Kursk. Thủy thủ đoàn đã trả lời rằng họ không có kế hoạch đi qua eo biển Kursk, tuy nhiên tàu vẫn tiếp tục đi về phía eo biển này và bỏ qua các lệnh chuyển hướng theo hãng tin TASS cho biết. Tàu hải quân Ukraine mới vòng ngược lại.
Phát ngôn viên Zakharova khẳng định, sự việc vừa qua là minh chứng cho những tuyên bố mà cơ quan an ninh Nga đưa ra. Ukraine không ngừng tiến hành các động thái khiêu khích xung quanh khu vực biên giới với nước chúng tôi. Việc điều tàu hải quân tuần hành là một trong số đó. Ngoại trưởng Anh Liz Truss hôm 10 tháng 12 cảnh báo Nga sẽ mắc sai lầm chiến lược và sẽ đối mặt với hậu quả tàn khốc nếu đem quân đánh Ukraine. Phát biểu trước thềm cuộc gặp Ngoại trưởng G7 ở thành phố Liverpool, bà Truss cho biết Anh sẽ xây dựng quan hệ an ninh và kinh tế với các đối tác như Ukraine để bảo vệ họ trong tương lai. Bà cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của duy trì sự tự chủ của phương Tây khỏi nguồn cung cấp năng lượng từ Nga, đề cập đến đường dẫn khí thiên nhiên Nord Stream 2 đi từ Nga đến Đức thông qua biển Baltic. Nữ Ngoại trưởng Anh khẳng định, chúng ta phải giảm phụ thuộc vào năng lượng, công nghệ và kinh tế đối với các chế độ chuyên quyền. Bà Truss nói, Nga có thể gặp khó khăn hơn khi muốn hợp tác kinh doanh ở trung tâm tài chính như London. Ngoại trưởng khẳng định, những lợi ích ngắn hạn như về năng lượng giá trị, bất hạnh thay lại khiến chúng ta phải trả giá lâu dài về tự do và dân chủ. Chúng ta có thể lặp lại sai lầm đó. Hôm 10 tháng 12, Phần Lan cho biết nước này có kế hoạch đặt hàng 64 chiếc máy bay chiến đấu F-35 từ tập đoàn quốc phòng Lockheed Martin của Mỹ để thay cho các máy bay chiến đấu FA-18 đã cũ. Thương vụ này dự kiến trị giá gần 9,4 tỷ đô la. Trong một cuộc họp báo, Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan Antina Koken phát biểu, qua đánh giá F-35 cung cấp khả năng quân sự tốt nhất để củng cố hệ thống phòng thủ của chúng tôi. Các nhà sản xuất máy bay quân sự đã cạnh tranh để đạt được thỏa thuận này từ cuối năm 2015, khi Bộ Quốc phòng Phần Lan thông báo tìm kiếm một máy bay phản lực mới để thay thế cho dàn chiến đấu cơ Hornet cũ được mua vào năm 1992. Nhà nghiên cứu Charlie Salonius Pasternak tại Viện các vấn đề quốc tế Hà Lan cho biết, lựa chọn này giúp củng cố mối quan hệ hợp tác quốc phòng của các quốc gia Bắc Âu nhỏ bé với các đồng minh của mình, đáng kể nhất là Hoa Kỳ và Na Uy. Không giống như Na Uy, Phần Lan không phải là một thành viên của Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO, nhưng nước này đã củng cố mối quan hệ chặt chẽ hơn với tổ chức này trong những năm gần đây và trang bị các thiết bị quân sự tương thích với các thành viên NATO. Năm 2014, Phần Lan và Thụy Điển đã ký kết một thỏa thuận trao đổi đào tạo và cho phép NATO hỗ trợ trong các tình huống khủng hoảng. Các nhà nghiên cứu Nhật Bản đã phát triển ra loại khẩu trang có thể dùng kháng thể của đà điểu để phát hiện COVID-19 bằng cách phát sáng dưới tia cực tím. Phát minh của Yasuhiro Tsukamoto và cộng sự ở trường đại học tỉnh Kyoto miền Tây Nhật Bản có thể cung cấp phương pháp xét nghiệm COVID-19 dễ dàng hơn ngay tại nhà. Các nhà khoa học bắt đầu với việc tạo nên lớp ngoài khẩu trang có chứa kháng thể đà điểu chống virus corona vào tháng 3 năm 2021, dựa trên nghiên cứu cho thấy các loài chim có kháng thể mạnh mẽ. Trong nghiên cứu quy mô nhỏ, những người tham gia đeo khẩu trang trong 8 giờ, sau đó lớp ngoài được lấy ra phun chất hóa học, khiến cho khẩu trang phát sáng dưới tia cực tím. Với những ai mắc COVID-19, các đốm sáng sẽ xuất hiện khắp nơi ở khu vực mũi và miệng. Nhóm nghiên cứu hy vọng sẽ cải tiến khẩu trang để tự phát sáng nếu xuất hiện virus mà không cần phải chiếu tia cực tím. Ông Tsukamoto, giáo sư ngành thú y và là hiệu trưởng của trường đại học, đã nghiên cứu đà điểu trong nhiều năm. Ông tìm cách điều chỉnh khả năng miễn dịch của chúng để chống lại bệnh cúm gia cầm, dị ứng và các bệnh khác. Giáo sư nói đã phát hiện bản thân mắc COVID-19 khi đeo khẩu trang đặc biệt và nó phát sáng. Sau đó, ông làm xét nghiệm tiêu chuẩn cũng xác nhận kết quả tương tự. Nhóm của ông dự kiến có thể bán khẩu trang phát sáng ra thị trường vào tháng 7 năm 2022. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự quốc tế hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm của quý vị. Hãy đăng ký kênh để cập nhật những diễn biến mới nhất trong các bản tin tiếp theo của FPNC. Xin chào và hẹn gặp lại.